kem tuyết dưa hấu. Màu đỏ. Hạt dưa. Đẹp quá. Lạnh quá. Bánh macaron dưa hấu. Rất ngon. Ăn nguyên cây luôn. Thạch cốc chili. Wow, nó lạnh lắm. Xương gừm dưa hấu. Nó là xương gừm. Nó dài quá. Thạch nhảy giống cái quần quá. Bánh dưa hấu. Sô-cô-la. Chocobai dưa hấu. Trái cây thú dưa hấu. Nó thật sự mát và ngọt. Dưa hấu xiên que. Bắt đầu. Bốn miếng. Ba miếng. Hình phạt. Vị giống giấm vậy. Chili xiên que. Ai thua thì bị phạt bốn bao kéo. Yes. Hình phạt cực chua. Nó giống như dưa hấu giấm vậy. Tô dưa hấu. Nó là thạch đó. Donut. Kem cây. Có trân trâu bên trong. Dưa hấu mì ống.